Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với OneGate News. Và đây là số phát sóng OneGate News thứ 5. Hy vọng các bạn đã có một tuần làm việc hiệu quả và nhiều năng lượng. Còn bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu với những tin tức trong tuần này nhé. Với số phát sóng lần trước, OneGate đã có giới thiệu đến các bạn về sự kiện Autodesk University chính thức quay trở lại và được tổ chức từ ngày 5 đến ngày 14 tháng 10. Mở đầu OneGate News với số phát sóng lần này, OneGate xin gửi đến các bạn 5 lý do không thể bỏ lỡ Construction Pro tại chuỗi sự kiện Autodesk University năm nay nhé. Construction Pro là chuỗi sự kiện dành cho ngành kiến trúc, kỹ thuật và xây dựng với câu slogan Don't wait for projects. Construction Pro hứa hẹn là nơi tuyệt vời để các chuyên gia xây dựng học hỏi, kết nối và tương tác. Lý do thứ nhất là người tham dự có thể học hỏi từ công trình xây dựng tốt nhất thông qua các phiên trao đổi về quy trình và chủ đề phổ biến bao gồm kết nối xây dựng, tiền xây dựng, BIM, công nghệ hóa xây dựng và hơn thế nữa. Lý do thứ hai là cái xu hướng xây dựng hiện nay như trí tuệ nhân tạo, bản sao kỹ thuật số và xây dựng ngành công nghiệp hóa cũng sẽ được trình bày chi tiết tại series này. Lý do thứ ba là tin tức thú vị về sản phẩm và công nghệ từ các phiên họp và bài phát biểu quan trọng từ các chuyên gia hàng đầu trong ngành chắc chắn sẽ đem đến cho các bạn một nguồn cảm hứng tuyệt vời. Lý do kế tiếp là nhận được nội dung độc quyền sẽ giúp bạn khám phá ra những ý tưởng mới. Và cuối cùng, Construction Pro cung cấp hàng loạt cơ hội để kết nối và tương tác với các chuyên gia trong suốt hội nghị. Ngoài ra, bạn có thể kết nối và mở rộng mối quan hệ với tất cả mọi người trong phân ngành này. Nghe có vẻ hấp dẫn đúng không nào? Hãy nhấp vào đường link bên dưới để đăng ký tham gia và không bỏ lỡ cơ hội tuyệt vời này nhé! Vào giữa tháng 9 năm 2021 sắp tới, Autodesk sẽ ra mắt công cụ A-Build Export trong Autodesk Build. Theo cách làm truyền thống trước đây, khi nói đến việc kết hợp các bản hoàn công với nhau, nó có thể là một quá trình rất thủ công và tốn thời gian. Thật khó để theo dõi và tìm tất cả các tài liệu, phiên bản liên quan cần thiết, hay thậm chí còn có hơn để sắp xếp tất cả các tiệp này thành gói dễ tổng hợp. Với công cụ A-Build Export trong Autodesk Build, Project Admin có thể dễ dàng tạo một tập các danh sách hoàn công và cải thiện quy trình chuyển giao cho bên thứ ba. Cụ thể là hợp lý hóa quy trình phê duyệt của tất cả các tài liệu hoàn công, cho phép cải thiện sự cộng tác và giao tiếp với chủ sở hữu trong quá trình bàn giao, cải thiện việc giới thiệu các thông tin đã có cho các nhà thầu phụ mới, quản lý tốt hơn bàn giao với khả năng lọc, sắp xếp và theo dõi, tìm thông tin bàn giao có liên quan nhanh hơn từ các nhóm nội bộ cũng như các nhà thầu phụ, duy trì kết nối với các liên kết giữa các trang PDF và AFI, là nơi đáng tin cậy để sao lưu và lưu trữ sheet, AFI và Spectral. Thông tin tham khảo chi tiết, OneGate xin linked kèm bên dưới phần mô tả nhé. Với người dùng của Autodesk thì chắc không còn xa lạ với chính sách Education của hãng. Đây được coi là sự khác biệt và nổi bật của Autodesk với các hãng khác khi cho phép người dùng đăng ký sử dụng bản quyền Education hoàn toàn miễn phí trong việc nghiên cứu và học tập. Đối tượng để tham gia chương trình này là các sinh viên, giảng viên đang làm việc tại các cơ sở giáo dục đủ điều kiện. Các bạn chỉ cần làm theo các bước như xác thực thông tin, sau đó chọn phần mềm bạn cần và cài đặt để sử dụng. Hiện Autodesk hỗ trợ tải và truy cập hầu hết các phần mềm có trong các mảng cơ khí, xây dựng và media. Trước đây, khi đăng ký chương trình Education, người dùng sẽ có thể truy cập phần mềm trong vòng 3 năm. Nhưng với chính sách mới thì thời hạn sử dụng bản quyền Education sẽ có hiệu lực trong vòng 1 năm. Nếu sau 1 năm người dùng vẫn đủ điều kiện sử dụng thì vẫn có thể tiếp tục gia hạn truy cập phần mềm. OneGate Việt Nam cũng đã thực hiện một video hướng dẫn chi tiết về quy trình xác nhận thông tin đăng ký tài khoản Education. Bạn có thể tham khảo link ở phần mô tả bên dưới nhé.
Giảm thời gian sản xuất để nhanh chóng đưa sản phẩm tới tay khách hàng và tận dụng tối đa khả năng của máy móc hiện đại mà bạn đã đầu tư, giúp đảm bảo sự đồng đều trong chất lượng sản phẩm, nhất là sản xuất hoàn loạt, đều là những yêu cầu mà mọi nhà sản xuất đang hướng tới. Tuy nhiên, để đạt được những kết quả này cần phải có sự kết hợp đồng nhất của nhiều yếu tố như kỹ năng vận hành máy móc và kỹ năng sử dụng phần mềm cam linh hoạt. Nhưng có một điều cần lưu ý, đó là về khoảng cách kỹ năng và kinh nghiệm giữa nhân sự cũ và mới. Thời gian cần thiết để nhân sự mới đủ khả năng thích ứng với công việc là một yếu tố gây khó khăn. Vì vậy, để có thể đạt được những mục tiêu trên, các công ty cần tiêu chuẩn hóa được quy trình thiết kế và sản xuất sản phẩm cơ khí của mình. OneGate Việt Nam xin giới thiệu đến mọi người hai sản phẩm là FeatureScam và PowerSpec sẽ giúp được các doanh nghiệp trong việc tiêu chuẩn hóa quy trình thiết kế với khả năng lập trình gia công tự động của Feature, cũng như đo lường được chất lượng sản phẩm ngay trên máy CNC của PowerSpec OMV. Để hiểu rõ hơn về hai giải pháp này, mọi người có thể xem qua video và bài viết được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Vào đầu tháng 6 năm 2021, Autodesk đã thông báo rằng nền tảng Autodesk Construction Cloud cho phép người dùng áp dụng tiêu chuẩn ISO 19650 trên tất cả các dự án. ISO 19650 là loạt các tiêu chuẩn quốc tế xác định các quá trình hợp tác để quản lý hiệu quả thông tin liên quan đến giai đoạn phân phối và vận hành của tài sản khi sử dụng mô hình BIM. Dựa trên hàng loạt tiêu chuẩn 1192 của Vương quốc Anh, Bộ tiêu chuẩn ISO 19650 cho phép các nhóm giảm thiểu các hoạt động lãng phí và tăng khả năng dự toán về chi phí và thời gian. Một trong những yếu tố khắt khe nhất để áp dụng tiêu chuẩn ISO 19650 là Name Standard. Vì lý do đó mà nền tảng Autodesk Construction Cloud đã hỗ trợ các bên tham gia dự án khả năng ra quyết định cách đặt tên file và thực thi việc này trên nền tảng đám mây. Sự xuất hiện của ISO 19650 được xem là một ngôn ngữ chung để trao đổi dữ liệu trong suốt vòng đời dự án. Ngoài ra, OneGate Việt Nam cũng đã có một video hướng dẫn chi tiết về cách đặt tên theo tiêu chuẩn ISO 19650. Bạn có thể xem video này được đính kèm ở bên dưới phần mô tả nhé. Chia sẻ dữ liệu, cộng tác kết nối là vấn đề khá hot trong giai đoạn hiện nay. Ở OneGate News số phát sóng thứ tư, OneGate có giới thiệu đến người dùng giải pháp làm việc từ xa với Autodesk Cloud. Với số phát sóng lần này, OneGate sẽ giới thiệu đến mọi người tính năng của Autodesk Viewer. Autodesk Viewer là một tiện ích được tích hợp miễn phí theo các phần mềm của Autodesk như là AutoCAD, Inventor, Revit, giúp người dùng có thể chia sẻ nhanh mô hình cho đối tác và các bên liên quan. Chỉ với vài thao tác đơn giản, người dùng có thể dễ dàng upload mô hình lên Autodesk Viewer. Các mô hình được upload lên sẽ tự tạo các đường dẫn. Người dùng chỉ cần chia sẻ đường dẫn này cho các đối tác, khách hàng là họ có thể xem được mô hình thiết kế thông qua trình duyệt web mà không cần cài đặt bất kỳ phần mềm nào. Do hoạt động trên nền web, cho nên người dùng có thể xem các mô hình trên Autodesk Viewer bằng các thiết bị như điện thoại, máy tính bảng, với đầy đủ các chức năng như xem trên máy tính. Điều này rất thuận tiện cho việc xem và nhận xét các mô hình ở mọi nơi. Như các bạn đã biết, Autodesk Construction Cloud là một giải pháp CD hàng đầu trên thị trường, giúp các nhóm trong cùng dự án có thể kết nối quy trình làm việc và cộng tác an toàn trên một nguồn thông tin đáng tin cậy. Để có thể đồng hành và hỗ trợ các khách hàng nhiều hơn khi thao tác trên nền tảng này, OneGate đã và đang thực hiện chuỗi video về giới thiệu cũng như hướng dẫn các phần mềm trong Autodesk Construction Cloud với rất nhiều các chủ đề như giới thiệu tổng quan về Autodesk Build, hướng dẫn sử dụng công cụ quản lý thành viên trong Autodesk Build, giới thiệu tổng quan về Autodesk BIM Collaborate, hướng dẫn tạo dự án với vai trò Project Admin và rất nhiều nội dung hữu ích khác. Đội ngũ chuyên gia kỹ thuật của OneGate hy vọng qua chuỗi video này, chúng tôi có thể đồng hành cũng như chia sẻ đến người dùng những phương thức ứng dụng phần mềm một cách hiệu quả và tối ưu nhất khi làm việc trên nền tảng Autodesk Construction Cloud. Bạn có thể tìm xem link của chuỗi series video này trên đường link OneGate đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Lura là tập đoàn đa quốc gia hoạt động trong ngành hồ bơi và chăm sóc sức khỏe. Lura đã có hơn 50 năm trong việc phát triển các sản phẩm và dịch vụ sáng tạo trong thị trường bể bơi dân cư và thương mại toàn cầu với hơn 135 chi nhánh.
30 trung tâm sản xuất và hơn 5.500 nhân viên hoạt động tại hơn 45 quốc gia. Vừa qua, để kỷ niệm 50 năm thành lập, Flora đã tạo ra một chương trình nghệ thuật chưa từng có diễn ra trên một bệ nổi, được thiết kế và xây dựng bằng việc ứng dụng BIM. Flora cho biết Revit và Inventor là hai phần mềm chính hỗ trợ cho dự án lần này. Công ty đã xây dựng một nền tảng module dễ lắp ráp và vận chuyển được thiết kế với Inventor, một bề mặt bằng thép carbon chống trượt có diện tích 48 m², 4.000 kg, 118 tia nước và 208 đèn LED. Bên cạnh đó, đối tác của Flora là Architect đã dùng Revit để hỗ trợ họ tối ưu việc xây dựng các cấu trúc và thiết kế các cơ sở, từ đó hợp lý hóa toàn bộ quy trình. Để tránh những sự kiện không lường trước được, Flora đã demo dự án trước với Autodesk Fly. Bên cạnh đó, Flora còn ứng dụng các phần mềm khác của Autodesk như Navisworks, Robot Structural Analysis Professional và CSD Ultimate cho sự kiện quan trọng này. Nhờ kinh nghiệm lâu năm của họ với BIM, Flora đã có thể thực hiện toàn bộ dự án với phương pháp này với thời gian kỷ lục. Kết quả là một sự kiện hoành tráng để lại dấu ấn khó quên trong lòng 900 khán giả. Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Chúc các bạn có ngày nghỉ cuối tuần thật nhiều niềm vui. Hẹn gặp lại các bạn vào số phát sóng vào tuần tới nhé.